Hồi đó ông có rất nhiều bạn gái thì tại sao ông lại không cưới thêm vợ? Ông được quyền làm điều đó vào cái thời điểm đó mà ông vẫn quyết định sống với bà. Rồi cô tao có lo cô vô rồi lầu chứ. Chỉ vô anh tao. Ông nhà mình là được kỹ thứ à? Ông nhà mình rất khôn nha. Ông nói là đi tán gái đó chỉ là qua đường thôi, còn nuôi vợ bé bỏng của mình lớn lên rồi thì mình mới yêu, và mới yêu thực sự mới có con với bà. Đấy, ông chia sẻ như thế. Đây là cái tầng 2 của ông, là cái kho ông để ngô nha quý vị. Khi mà bước lên đây thì Cú Đúc TV hơi run đấy, bởi vì mình cảm giác như là nó không được chắc ấy. Nhưng mà ông để rất nhiều ngô nha quý vị nha. Ôi dồi ôi, đi kiểu nó cứ dập dình ấy. Nơi đây cách khu đông dân cư rất xa và rất xa, tưởng chừng như không có dấu hiệu sự sống của con người. Nhưng không, đã xuất hiện một túp lều tranh, hai trái tim vàng nằm ẩn mình nơi vách đá treo leo và đầy hiểm trở. Cuộc sống của đôi uyên ương này diễn ra như thế nào, và tại sao họ lại chọn cho mình một cuộc sống biệt lập như vậy? Xin mời quý vị và khán giả hãy cùng Cú Đúc TV vào sâu bên trong để chúng ta cùng nhau tìm hiểu rõ. Mở đầu video, Cú Đúc TV xin gửi lời chúc sức khỏe và bình yên tới mọi nhà. Sau một khoảng thời gian hỏi đường và leo lên những cái vách đá thì hiện tại Cú Đúc TV đã bước chân tới cái toàn bộ không gian hang đá mà hai vợ chồng già này sinh sống rồi nha quý vị. Chúng ta hãy tiến vào sâu để khai thác nội dung của hoàn cảnh gia đình này như thế nào. Bước tới Cú Đúc TV thấy một cái cây to như thế này, lên đây mình mới thấy mát. Còn khi nãy đi là mình toát hết cả mồ hôi rồi. Hai ông bà già này đã làm một cái căn tròi cho mình ở dưới một cái tảng đá to như thế này quý vị. Mình quan sát thấy cái tròi bằng lá chanh ở trên kia quý vị. Đó chính là nơi ở của ông bà già. Mình cùng lên xem. Theo như Cú Đúc TV tìm hiểu trước đó thì ông bà già không biết nói tiếng địa phương, không biết nói tiếng phổ thông, nên Cú Đúc TV sẽ giao tiếp tiếng địa phương và phiên dịch một cách chi tiết lại cho quý vị khán giả hiểu rõ về nội dung của gia đình này nhá. Ui, bò. Bò kêu. Thôi, những khung cảnh xung quanh thì mình tạm thời gác lại. Bây giờ mình lên gặp nhân vật chính và xin phép quay đã. Giống như quý vị nhìn thấy là ông bà đang ở trên này nhá. Ông ơi, ông đang làm gì ấy? Kotata Odachi. Hả? Kotata Odachi. Hôm nay các cháu lên thăm gia đình của ông bà nhá. Nó nói tua sách chúa có mình gì rồi. Nhờ ông xuống đây cháu cùng ông nói chuyện một tí nhá. Con gái là nói cũng đó có thả lùm mình gì. Có rộng nữa nó tiếp tục. Ông ngồi đây cũng được. Theo như ông chia sẻ thì ông hơi nặng tai nên mình phải nói to một xíu quý vị. Năm nay ông bao nhiêu tuổi rồi? Xong nó còn tao trời xong. Sau này chị nhà nhau vợ chồng của hai này chưa chọc lâu thì giòn như thế à. Chưa chọc lâu. Năm nay ông 94 tuổi. Ôi, 94 tuổi mà nhìn ông vẫn còn trắng trẻo khỏe như thế này ấy, quý vị. Chưa chọc lâu chung thì sẽ còn chỉ một đám một gió. Chỉ mua lại nữa. Khi mình khen ông khỏe thì ông có lắc đầu và ông cảm thấy là ông nói là sức khỏe ông cũng mệt hơn nhiều rồi. Nhưng mà 94 tuổi như thế này ông vẫn có thể đi làm bình thường là cháu thấy như thế là khỏe đấy. Chua chọc lối chung có chừng ô lượng gì và gì chế nào chỉ một giò thế ó. Chỉ mua chỉ dùng là thế ó. Ông nói là không có ai làm thì bắt buộc ông bà phải làm thôi. Po này đợi nó po bên này có phải vợ ông không? Po đây. Dạ. Vào đây đâu gì chậu lâu xuống rồi gì chậu bé xong rồi. Đây chính là vợ của ông, năm nay 83 hoặc 84 tuổi gì đó, ông nhớ không kỹ.
Bà ơi xuống đây con nói chuyện bà tí nhỉ, lo nó cũng đâu có thả luôn mình gì rồi. Giống như quý vị nhìn thấy lo nó mình gì rồi. tao chơi chứ nhìn tao có tệ Bây giờ sao tệ nó lo ta lại. Theo như ông vừa chia sẻ thì bà già ốm yếu không đi được rồi, đi lên những cái hòn đá nhấp nhô thế này thì bà có nhiều lần té và chân tay gãy hết rồi này quý vị. Đây. Chân tay của bà theo như ông chia sẻ là bà bị té, tay bị gãy hết thế này quý vị. Ôi rồi thương quá nhỉ. Cháy nọ như xa. Tức là năm nay bà mới bị té, bà bị gãy tay hết như thế này, còn cả xương vai nữa. Ôi rồi ôi. Vâng, thương quá nhỉ. Chán bát ta là chỉ Ủa chị tao chỉ xí cụ ua thế này. hai tê chỉ ủa chị tao à tôi. Vâng, ôi thế thương quá quý vị. Hai ông bà đã già rồi nhưng mà sống biệt lập ở trên này. Ấy quý vị có thể nhìn thấy là toàn là đá không. Cái công việc đi lại hết sức khó khăn, đặc biệt là vào buổi tối nữa. Không thấy đường nên là bà bị té. Bà bị té có gãy chân và gãy tay gãy vai. Ôi nghe câu chuyện này thương quá nhỉ. Thế thì cháu xin phép vào nhà quay cái ngôi nhà của ông một tí nhá. Cô thó thay nên lúc chế mình gì rồi. Thế là ông đồng ý thì mình đi vào nhỉ. Lúc thì chế chị khóc lắm thế à. Bà vừa mới nói là nhà cửa của bà thì thiếu thốn với lại là nghèo nàn như thế này thì bọn cháu quay có ngại không? Bà có nói mình như thế. Đây vào trong này thì chúng ta nhìn thấy ngay cái chòi của ông bà ấy là thiết kế nằm ở ngay dưới chân một cái vách núi đá treo leo như thế này quý vị. Đây chúng ta đi qua đây tí. Đây là cái không gian bếp nấu ăn của gia đình hai ông bà cụ này. Đây bếp đây quý vị. Ở trên này thì bà con đun bằng bếp củi thôi. Chặt củi về đun bằng bếp củi. Còn khi chúng ta nhìn bên trên này là cái gác mà hai ông bà để bát với để xong nồi. Vào trong này thì cái đầu tiên đấy là mình thấy là luôn luôn có những cái bát và nồi thôi quý vị, khổ lắm. Không biết là ông bà là ở trong một cái hang như thế này thì không biết là mưa xuống có dột không, một tí nữa mình sẽ nói chuyện tâm sự và hỏi ông nhiều hơn. Đây chúng ta đi qua đây một xíu. Ông ơi, ông đi theo con để con hỏi chuyện ông một tí nhá. Con lo nó cũng đó có thả lú mình gì rồi giờ. Mình nhờ ông một xíu bởi vì ông có tuổi, cái công việc đi lại cũng khá là khó khăn đấy. Đây hang đá này quý vị này, thấy không? Đó hang. Ôi đây mình thấy có một cái máy ấy. Cái máy ở đây này. Cái máy này là cái máy gì? Lúc máy đang chỉ giờ. Lúc máy ruột cử. Lúc máy ruột cử. Đây là cái máy quạt ngô quý vị. Đấy, ông chia sẻ đây là máy quạt ngô. Cháu thấy cái đoạn đường lên đây á, là hết sức khó khăn, trải qua những cái cung đoạn đèo với lại có đá tai mèo nhấp nhô như thế thì tại sao mình có thể di chuyển một cái máy nặng như thế này để lên đây? Cú bỏ cho kế tổ bể nó khứ để nhu để ôi chả có thể lên ca tố lô máy lột cho bể nó. Ông chia sẻ là cứ từ từ vận chuyển lên thôi quý vị. Đấy, tức là vận chuyển được tầm khoảng độ 2-3 bước thì mình lại nghỉ. Đấy, cứ như thế mà di chuyển được cái cỗ máy này lên tới đây. Đây cũng là một cái nghị lực phi thường của hai ông bà già đấy. Chúng ta nghiêng nhẹ qua cánh phải, đây là cái khu vực giường ngủ của hai ông bà. Ui dồi ôi, cái màn này mình nghĩ chắc phải được mấy chục năm rồi quý vị. Lưu vì trả nó tức khu tải. Tại sao ông bà lại không mua cái mới? Vì đi chả có thể chỉ có lúc chia. Mỗi vua giấy ta vua cho cười ta là chỉ vua nghe lại một tàu một vua. Theo như ông chia sẻ thì không có tiền quý vị. Tiền thì thậm chí còn không đủ mua muối mua mắm ăn thì mấy cái này thì ông bà không có mơ tới. Ở trên này có muỗi thì tận dụng cái màn cũ kỹ thế này quý vị. Cái màn này phải được mấy chục năm theo như ông chia sẻ. Ở một cái khu vực hang đá xa xôi hẻo lánh và biệt lập như thế này thì không biết ông bà nghĩ như thế nào, ông bà lại quyết định dựng cái căn chòi ở đây để mình ở như thế này. Bể nó đây là nhau bể tàu trong hộp bể có xa lì chờ có thể lấy ô lốp phùng hơn đỡ lúc cắt chùa nó. Rồi lại nhó lại ô lại nhó nhá chẳng nào nó lo ra tôi là nhó tàu
lại thế là uổng đẩy nó là ba thế sư lâu cho uổng chỉ tàu chỉ là uổng là nho thôi chỉ mua kỹ giỏi nhảy chạy xích bảng nữa ha mà chỉ tao món chỉ mua món nói là tôi tức là ông bà có chia sẻ là cái đất đai trồng ngô ở trên này thì đa số là ở trên này hết đấy, cho nên là ông bà mới làm cái căn tròi đây để mình chăn nuôi rồi mình trồng ngô để phục vụ cuộc sống hàng ngày. Ông bà đã ở đấy lâu chưa nên nhớ non đấy đó giờ nhân đây đấy nhon tay rồi ở được tầm mấy chục năm rồi tôi bây giờ xong lúc cái chỗ nó lúc cái chỗ nó mà giờ chứ tao gì chào tao mà theo như ông chia sẻ thì ông bà đã ở tại cái hang này được tầm khoảng độ gần 80 năm rồi quý vị. chỉ tôi nhóc phần ra Hả? chỉ nhóc khó của lâu tuổi là chỉ tôi nhóc phần ra nhóc phần ra đấy mà chán gì ta ông có chia sẻ là trước khi mà ông bà chuyển lên đây ở là ở dưới kia xong rồi di chuyển dần lên đây. Tại sao mình lại không ở dưới kia mà mình lại di chuyển lên đây? Vì đây chả có chỉ nhon đã có một trái rồi nhóc bệnh nó mà chỉ một tê chỉ một tê chả mà không nó không nó nhóc hổ nó mà lò xin chai Chai nó chi? Chai mua giấy sầu lò. Ông có chia sẻ là ở khu vực dưới này thì sợ những cái mùa hạn hán ấy thì đá nó đổ xuống quý vị. Nên là ông bà mới quyết định là di chuyển dần lên đây. Mua nhà này lúc bỏ sầu nó nhỏ là nhiều lò này thế lò một trái lò một bảy nó sư. Ở trên này thì theo như ông quan sát vị trí ở cái khu vực này thì có cái tảng đá nó hơi nhô ra to để bảo vệ nên là mấy cái mảnh đá vụn nó không thể nào mà rớt xuống được nên là ông mới di chuyển lên đây. Ông bà ở trên này thì ông bà làm những cái gì ăn? Còn nên nhớ phải non thì ô đan chín nọ. Nhớ phải nói chỉ mua chỉ nọ này. Nị ô đan chi nọ. Ô chú chè ô đan chỉ nọ. Chị ô này. Chị ô nọ đan chi. Nó mò bắt cử dưới này. Ông bà trên này thì ông bà có trồng ngô và mình ăn ngô quý vị, hoàn toàn không có gạo. Chỉ muốn chia nọ đó. Chỉ muốn chia đâu. Nghĩa chung nó bắt cử sức chỉ muốn chia lo. Chỉ muốn chia nó cử sự. Tức là quanh năm suốt tháng từ mấy chục năm nay gần cả trăm năm nay thì ông bà đều ăn ngô không hề cảm nhận được ăn gạo như thế nào quý vị, ăn cơm như thế nào. Đấy, chuyên ăn ngô thôi. Đây. Chúng ta cùng xem qua những cái bữa ăn hàng ngày suốt gần 100 năm qua của ông bà là như thế này nhá. Đây là mèn mén này quý vị đấy. Mèn mén của ông bà thì có được đồ trong một cái hũ đồ bằng nhôm như thế này. Ôi, nhìn cũng khá là đẹp phết đấy. Cái mèn mén thì mình ăn như thế nào? Món của nó vốn nó lấy trà. Dạ, hậu rau chỉ nọ thế nào luôn. Mà bà ô xe nó sơ rau bò giờ. Nó rong lồng tàu. Nó rong lồng tàu. Ông chia sẻ là cái mèn mén này là mình ăn kèm với lại rau bí. Nghĩa chung nó sơ rong lồng tàu sư. Nhìn nó mà nó cho thế rồi. Tức là quanh năm là mình ăn mèn mén với lại là rau bí thưa quý vị. Ở dưới Ninh Thuận thì bà con có ăn lá đu đủ, cá khô, còn ở vùng cao này thì ăn mèn mén với lại là lá đu đủ với lại là rau bí quý vị. Đấy, mỗi vùng đều có một cái văn hóa ăn uống khác nhau, có một cái ẩm thực khác nhau. Bây giờ ông có rau bí không? Thảo nào có pù mờ rông lồng tàu. Dạ, mua mà. Nho từ ở đâu? Cho có xía ở những chín ở đây có xía của mua của mua cho năng này vẫn có. Đây ăn như thế nào thì mình sẽ nhờ ông dạy cho mình ăn nhá, và mình sẽ hòa trộn vào cái bữa ăn của ông bà như thế nào. Cún nào bên gì bố tao cháu thử một tí được không? Ôn lên, mình cảm thấy nó khô khô ấy đấy. Ông bà dặn mình là phải chan nước lên. Ăn mèn mén thì nó khô lắm quý vị, ở trên này đặc sản là mèn mén thôi. Đây ông bà có dặn là mình chan cái này lên như thế này, chan cái này lên như thế này. Đấy. Đây là ông bà là quanh năm ăn là ăn mèn mén với lại là chan canh rau bí lên như thế này thôi quý vị. Đấy, đơn giản lắm, một cuộc sống gọi là ăn hết sức là thiếu thốn đấy, chan lên như thế này. Còn đây là lọ ớt mà ông ngâm muối, ông có đưa cho mình. Và ông có đổ ra đây được vài hạt để mình ăn kèm.
Thế cháu xin phép cháu ăn nhá, cuốn no rồi. Ừ. Cái này là húp lên như này thôi. Là no chứ. Ông bà trên này là canh nhạt quý vị ạ. Tại sao ông bà lại không bỏ muối vào canh? Vì đi chả có thể này chỉ tròn giấy hấu cho cua no. nhà chắc của mà giờ vì nó rau chùa đó. Nó mua cứ mà nó rau chuồn trên mua chứ. Ông bà nói là ăn mén mén thì chan canh là chan với canh nhạt thôi quý vị. Thế là chỉ một trò. Chỉ một trò. Ông bà không có dầu ăn, không có mỡ. Nên là chỉ có ăn mén mén với chan canh rau nhạt với lại là ăn với muối thôi quý vị. Khổ vậy á. Nó nhạt, nó khô lắm rồi. Ớt à. Chua thế là no tua. Nó tàu đó. Tôi lại đê tôi thấy pla. Ăn nó khô quý vị, khô lắm. Nếu mà cái này mà phải thực sự đói thì mình mới ăn được. Còn nếu mà mình mà no thì mình ăn không được đâu bà con. Cho nên ăn quen rồi. Đây là cái bữa ăn hàng ngày à. Ngon lắm chứ hả? Nó lạnh nó ăn một hồi là thấy nó béo béo quý vị. Phải ăn. Người ăn là mình phải có một tí muối vào cơ. chứ một tàu chỉ có cho một do thì nó tức là ông bà chia sẻ rằng là tiền không có nên là không có mơ tới cái chuyện là đi mua gạo ăn đâu. Mấy chục năm nay, gần cả 100 năm, ông 94 tuổi thì có thể nói gần 100 năm nay thì ăn ngô không ấy. Thế thì ông đã lấy bà lâu chưa? Coi vô bòn thế đó. Coi vô bò thâu về trời sông. Ông lấy bà khi bà được bao nhiêu tuổi? bò là anh thấy như một cọc lau xong rồi chạy vô bò lò đó. Ông có chia sẻ rằng là bà được 13 tuổi, 14 tuổi thì ông đã lấy bà về rồi. Tại sao lại lấy sớm như thế? Vì đây trời yôn gió luôn. Mà thảo mà chỉ muốn nè, chỉ muốn chỉ ta được đâu nè. Có. Có chỉ muốn nè một tí. Chỉ mua nè. Mua nè chứ mà nè mùi vô nè mua chỉ toàn nè mua nè lại trên nè cho bó chè nè. Ông cháu thì xong rồi nè mua nè là nè. Ông có chia sẻ rằng là ông là mồ côi. Ông là mồ côi nên là buồn thì ông thấy bà xinh đẹp nên là quyết định lấy bà khi mà bà 14 tuổi. Thế thì cái thời đó dân tộc Mông mình á, là có cái tục bắt vợ. Cái thời đó là ông bắt bà về hay là ông có đi hỏi đàng hoàng? Bên Mông lấy cha chị thằng gió mày yếu bọn này mày ở cha bù lo. Có cha bò là hay là có một nông bò tí rong? Chị cha rồi, một hai của họ chơi rồi. Một hai tí rong mà lên cả lo. Một hai hồ ta thế lò. Tức là ông chia sẻ là ông không có kéo bà. Đấy. Nhưng mà ông vẫn đi hỏi bà đàng hoàng, bên gia đình thông gia đồng ý thì mới rước bà về. Đây là cũng là một cái hay đấy. Và cái thời của ông ấy thì đa số là bắt vợ. Thậm chí ngay cả bây giờ thì cái tục bắt vợ vẫn còn ở một số địa phương quý vị. Nhưng mà cách đây 90 mấy năm rồi thì ông vẫn đi hỏi đàng hoàng. Cái này cũng là một cái điểm tốt. Thế thì ông bà cho con hỏi một tí. Thế thì cái thời đó là trước khi đi hỏi bà thì ông đã gặp mặt bà chưa? Ôn đề giờ có một đồng chí đùa giờ. Chị tông gì nè. Chị đồng chí đùa giờ rồi. Chị tông gì nè. Giờ tuần nông có sư. Giờ nói giờ tới chơi nó chứ chị tông gì nè. Chị hả cô nông ai tìa. Ôn đề giờ là nông có dúa có lỗ bọn nè. Giờ bộ tàu bỏ đùa giờ. Cô chị tao bỏ. Chị tao bỏ. Nhớ lại đây nhớ lại bọn đạp phong năng ngô. Giờ nhớ giờ bùa đi nè cầu ha. Tao xe là cô chị bỏ giờ nè. Bà có chia sẻ là tức là khi mà trước bà có chia sẻ rằng là trước khi á, là ông ấy tới hỏi bà thì bà hoàn toàn chưa gặp mặt được ông. Đấy, bà có chia sẻ như thế. Nếu mà mình chưa gặp ấy thì khi mà ông tới hỏi bà, cưới bà thì tại sao bà lại đồng ý? Có chứ tao bỏ giờ tôi không có vì đây chả có thể lê thùng gì dối giờ. Giờ bỏ lại nó là thả nè. Nên giờ nó là thả thì mỗi tụi mình nhận sai mà chúng mà nè chúng mà chi ta lại thế. Nè tôi nè là cho chi chứ. Giờ luôn không có thùng gì dối giờ thế lo. Cho nên lâu thảo cũng chỉ thông gì à.
cũng chỉ thông hiểu mà cho nên số giờ chi tụ hai nhau cho giờ mà chi số giờ chi dụa cho giờ chi xíu mua số Bà có chia sẻ là tại cái thời điểm đó thì bà không đồng ý lấy ông, nhưng mà phía bên kia lại ép bà lấy ông thì bà mới lấy. Sau khi lấy về thì bà có thấy hạnh phúc khi chung sống với ông không? Thầu có dưới giờ có của rong xia rồi giờ ôn hành của rong xia. nè chỉ dùng xe tôi Chỉ rong xia. chỉ dùng xe kìa Bà vẫn không thấy hạnh phúc. Vì sao? Vì lấy cha. chỉ dùng xe mà bùi lò mà lại ta lại chế món chân chú ta lại chế món chân chú mà giải thì cái giải chân chú này giải chân chú giải thế chỉ nhẹ cú giải thế chỉ mò cú này Bà có chia sẻ là khi mà lấy ông về ấy, thì gia đình ông không thích bà, với lại là từ cái cơ sở đó mà ông cũng không thích bà và ông cũng không yêu bà. Tại sao ông đi hỏi bà về mà ông đã lấy bà, tại sao ông lại không thương bà, không yêu bà? Vị đi chả có tiêu yếu bỏ loại Lucian đó có chỉ lúc bỏ này. một bỏ lại nhẹ vô lại cho nó lo chỉ rồi cái không chào xả đây Ai da. đây rồi hai tôi giờ chỉ trả đây giờ chỉ mua này cũng hay vô Ông có chia sẻ một cách rất là hồn nhiên là mình hỏi con người ta thì người ta đồng ý thì mình mới lấy về để mà may vá, cái công việc may vá hàng ngày và phục vụ cái công việc hàng ngày thôi quý vị. Đấy, cái thời của ông là như thế. hai tôi giờ chỉ trả đây mà tiền cái chỉ chả muốn nó ta chưa chọn cái ít bữa chả chua chiều kiến là ít bữa thâu chở. ít bữa chống chợ bữa giò mà giờ chưa chọn chiếc kilo ngay ông nói là thời đó là ông đi rước bà về là ông phải mất 90 kg thịt và 100 hũ rượu. Đấy, cưới bà về là mất bằng đó. Bà ơi, thế thì cái thời đó thì ông có nhiều bạn gái không? Lu xì hở cơ giờ chỉnh lúa thế có chỉnh lúa giờ bốn một luôn không đâu. ôi giờ chậm mà một lượng con là giờ anh chân chú cú là Đấy, bà chia sẻ là ông có rất nhiều bạn gái cho nên là ông mới ghét bà, mới không thương bà. mà lâu là mà lạnh nhó thầu luôn mà giờ mà một lượng con mà giờ thế chỉ nhẹ cú giờ chân chú cú Đấy, bà có chia sẻ là cho tú ta luôn bây giờ có tuổi thì ông mới thương bà một tí, còn ngày xưa là ông đang trẻ là ông yêu nhiều, gái nhiều lắm nên là ông ấy không thương bà. Tại sao ông lại làm như thế, đã lấy bà về ông lại không thương? Còn tư yếu bỏ là vị lý cha có chỉ lúc bỏ có chính một hướng cầu nông tàu nuôi mê mà hả? nuôi chừng mê nó mà ông có chia sẻ một câu là giờ cho là ôi giờ nhà luôn đâu này nó lo này cho là ôi giờ mà một lượng con chết chóng ông có chia sẻ một câu rất là dứt điểm. Hồi đó lấy bà về thì bà bé quá mới có 13 14 tuổi thôi thì bà bé quá thì ông không thích, ông lại đi thích những người mà có tuổi hơn. Có nhà chó lu men gì rồi sao vô cho lo mình nó chỉnh giao mà cái chuyện này nhỏ này lo mà đâu mà ông nói là bà bé quá nên là ông không thích, thế thì ông thích những người lớn hơn thì tao cho cậu như xong thì cứ nuôi bà lớn hơn đi thì lúc đó thì ông mới yêu bà. Đấy, ông có chia sẻ một câu chuyện rất hồn nhiên như thế. Thế thì con hỏi thế này, hồi đó ông có rất nhiều bạn gái thì tại sao ông lại không cưới thêm vợ? Ông được quyền làm điều đó vào cái thời điểm đó mà ông vẫn quyết định sống với bà. Lúc sẽ hẳn tới giờ có một lần con đâu vị lý chả có thì có chỉ yếu bỏ niệm đơn đâu lò rồi cô tao cũng lo cũng vô rồi lầu chứ chỉ vô tao ông nhà mình là được cái thứ ông nhà mình rất khôn nha. Ông nói là đi tán gái đó chỉ là qua đường thôi, còn nuôi vợ bé bỏng của mình lớn lên rồi thì mình mới yêu và mới yêu thực sự mới có con với bà. Đấy, ông chia sẻ như thế. Ông nhà mình rất khôn lành ấy. Như thế là ông khôn ấy. Giờ nó còn dê ó rồi chính dê dê ó đâu kế rồi ông có khôn không? Giờ buồn dê có sai rồi, giờ buồn dê chùa thế ta nè chùa đi cha nè chùa nè sao mà
đó luôn câu nhỏ xí à nè tết chỉ nhẹ dùng tôn chú dù à nó tết chỉ hồ mà ô hậu lì rồi tết chỉ hay dù à bà lại có một cách phản biện lại như thế này. Dù là nhớ cho tụi này ô rồi là nó chứ nhớ dù cho tôi à mua tên đi nhớ dù là nhớ giờ chỉ mua tên đi nhớ mà thì bỏ chỉ nhớ là ô chế bỏ luôn rút tết chả từ yêu. Bà có một cái cách phản biện như thế này. Bà thì lại chê ông nhà mình khờ khạo, kiểu mình nói nặng hơn là kiểu ngu dốt đấy. Mình hỏi vì sao thì bà có nói là đã có vợ rồi còn đi tán nhiều gái như thế chả ngu. Cái thời của bà về thì gia đình ông bà không thương bà nên là bà đã có nhiều lần muốn chạy trốn đi rồi. Muốn đâu đó có xác khía mùa vị lý chả có thể chỉ khía. Dù chúng mua nhẹ chúng mua chi chè dù là nhớ cho tao món nó cho là chỉ cha dù tệ bọn đầu dùng là chỉ cho dù lia chè dù là nhớ cho dù ít nó dù tao bé như tặng mò xả luôn. Mình có hỏi là vì sao bà lại không trốn đi khi mà gia đình không thương, thì bà cứ nghĩ là bà cảm thấy là bây giờ người thân bà không còn ai nữa thì bà cứ nán lại để mình ở thôi, miễn làm sao người ta không đuổi mình, không hắt hò khủi mình, không kéo mình ra khỏi cửa thì bà vẫn cố gắng ở cho tới bây giờ. Thế thì vào cái giai đoạn nào thì ông mới bắt đầu thương bà? Do gì lúc thầu từ lo, gì lúc sẽ hở từ lo giờ thì lên lúc có. Lúc chỉ hở từ mà chỉ bóc lu luôn. Chỉ bóc lu mà nhảy mua cho tu mà mua cho mình nhỏ mà này thế. Mà nên nó một trận ná này chỉ lo bát bỏ ô hao lửa này bỏ hai mà này chạy chạy bọn chạy. Cho bỏ xì chế Bây giờ mình gặp hai ông bà thì bà là liên tục nói xấu ông quý vị. Bà liên tục nói xấu ông như thế này. Khi mà có con cái rồi thì bà mới bắt đầu thương ông. Về cái vấn đề tình cảm là ông mới mặn mà với bà. Nhưng mà sau khi có con ấy thì ông suốt ngày đi bẫy chuột. Đấy, ở trong hang thì không về giúp đỡ bà làm, đôi khi còn xảy ra xích mích về mấy cái chuyện đó. Bà chia sẻ rất là hồn nhiên và đa số bà toàn nói xấu ông. Bà nói như thế có đúng không? Bỏ hai lên nữa bỏ giờ Rồi. ông vẫn công nhận là đúng nha quý vị. Ở nơi trình bày bà có dù lo lại mà dù lưu nữa mà chỉ răng nào. Ông cũng nhận thức một điều rằng là vợ của ông đang còn bé, còn mình mà yêu bà thì nó lại không tốt về cho sức khỏe. Ông nhận thức được điều đó, tức là mình cưới về lúc bà 13-14 tuổi thì ông vẫn hoàn toàn chưa ngủ với bà, mà luôn luôn đi kiếm những người bạn gái lớn hơn để qua đường. Khi mà bà đủ tuổi rồi thì ông mới ngủ với bà và có con. Sau khi có con lớn rồi thì ông mới bắt đầu thương bà dần dần cho tới bây giờ. Thế là ông là chỉ có cưới một bà thôi đúng không? Còn một tốt tụ bò sư nhỉ? Đi tí tù sư. Tí tụ sư. Ủa cha chỉ vô áp tụ. Vô tù phèo. Chỉ vô chơi dần dông rồi. Lâu là nó là thứ gì là vô tù xạ. Ông bảo là ông chỉ lấy một người thôi và lấy người xấu thôi, người đẹp thì chỉ qua đường nó không lấy. Nhưng mà cháu thấy bà đẹp mà cú bỏ rong rồi. Trời ơi, nhìn nó lâu mà chế rong ra lâu sợ. Thầu lúa chế rong. Thầu lúa mà chỉ mê mà chỉ rong. Thầu lọ tua mà lấy rong. Thầu lâu mà hết thầu lào. Thầu lọ tua ý chí bú ta mà lấy chẳng chạy rồi. Mà chưa chạy mà nhí chạy. Ông có chia sẻ là bà đang nhỏ thì nhìn bà xấu lắm, bà không đẹp, nhưng mà khi mà bà lớn lên đủ tuổi thành niên rồi đấy thì cơ địa mới bắt đầu kiểu là đẩy đà lên thì lúc đó ông mới thấy đẹp bà, lúc đó mới thương bà. Ông chia sẻ rất là hồn nhiên quý vị. Ông nhà mình 94 tuổi và bà 84 tuổi, nhưng mà cái âm thanh của ông bà phát ra rất là khỏe. Cháu thấy ở trên nhà mình có cái tầng 2 nữa, cái trên đó là cái gì? Ở cú bỏ sổ nó một ít thành ở đó chị. Đó. Cháu bác cử. Có chỉ có một sai rồi. Ở trên này có một tầng 2 nữa, ông dẫn mình đi tham quan khu vực nhà hang, nhà đá của ông xem như thế nào nhá. Ôi, ông 94 tuổi rồi mà ông vẫn còn leo trèo tốt. Với lại là còn đi làm những công việc hàng ngày cho bò, rồi làm cả ngô nữa. Nhìn lạ chứ ta. Đây. Chua. Lạ thế à. Đây là cái tầng 2 của ông, là cái kho ông để ngô nha quý vị. Đây. Ui rồi ôi. Trên này có chắc chắn không, mình cảm giác như bột chua, phải nói bột chua. Nghe chỉnh tao chứ.
Ồ, Chùa đây. khi mà bước lên đây thì cú đúp tivi hơi run Chùa, đấy, bởi vì chùa, mình chùa. cảm giác như là nó không được chắc ấy. Nhưng mà ông để rất nhiều ngô nha quý vị nha. Ui rồi ôi, đi kiểu nó cứ dập dình ấy. Chính trái à? Chính trái. Có chỉ tàu này. Po chỉ tàu ông Po chỉ tàu. ông khẳng định một điều là sập không được, nhưng mà mình đi kiểu nó nhún mình thấy hơi sợ ấy quý vị. Ui rồi, ông nhà mình đã tạo cho một cái kho của mình treo lơ lửng trên một cái vách đá như thế này quý vị. Ở trên này thì ông dự trữ rất nhiều ngô nhá. Cái ngô này là đây, ngô này là ông bà tự trồng đấy, tự trồng xong bắt đầu làm mén phục vụ những bữa cơm hàng ngày của ông. Ở kế bên này là một vách đá này. Thế thì mình xuống đi nhỉ. Ôi, ở trên này mình cũng cảm giác như không yên tâm. Ở trên này thì nhìn qua cánh bên này thì quý vị có thể thấy hang đá, vách đá treo leo thấy không? Ấy, ở dưới này là cái mái tranh che cái chỗ ngủ của ông bà. Đấy. Thôi thế mình xuống nha. Tiếng gầy rồi. Tiếng gầy giờ mình xuống đi. Ông bà có tuổi rồi, ông bà leo trèo như thế này thì cũng không đảm bảo đâu. Nè tôi muốn không nhiều là nên cày lên ở nó ta bó trâu này mà. Phải giả xíu rồi, tốt rồi. Ông nói là ông vẫn có thể đi lại bình thường được. Ở trên này là khu vực gì? Hầu nói giờ đắt chi? Khó chua thế à? Khó chua cây nho sư rồi. Hả? Cây theo nùng nho sư rồi. Rồi thôi giả cây chỉ khi nho này. Ở trên này là một cái hốc để mà gà ở quý vị. Đây. Đây ông có nuôi bồ câu. Đấy. Quý vị có thể nhìn thấy hai con bồ câu rất đẹp ở đây này. Đấy, ông có nuôi bồ câu. Phải nó có dùng cua theo lo. Hả? Phải nó có dùng cua theo lo. Đấy trời. Thì nơi to nhỏ ho thế à? Đây, một vách núi đá chia leo như thế này quý vị. Đấy, còn ở trên này là có một cái mỏm đá to nhô ra ngoài này để che chắn cái chòi của ông bà. Thôi thế thì mình xuống nhỉ. Ôi mình đi mình còn phải rén ấy, nhưng mà ông đi từng bước chân của ông bước hết sức rất nhất quán và thanh thoát đấy quý vị. Ông đi quen rồi. Ê mình đã nói rồi. Ông không có dép đi à? Có chưa bộ khâu trâu đó. Đấy, nhưng mà có này cái thịt trâu. Có này trâu thì cho cải à? Lu ở dưới này là chỗ gà ở nhỉ. Căn là nó giờ cây nho rồi. Ai từ hầu. Ông bà thì ngủ ở tầng trên, còn gà thì ở tầng dưới quý vị. Một cái không gian khá hẹp như thế này thì bắt buộc thôi. Còn ở phía dưới này được ông rào lưới xanh mắt cá như thế này để mà bảo vệ vật nuôi của mình. Có sọ lên nói giờ có sọ cây. Còn nà thiên năng gàng chỉ tàu plin gàng chỉ tàu giờ. Ông có rào như thế này để cho mấy con trồn không vào phá hoại được. Ở dưới này mình thấy ông có nuôi bò ấy. Cái không gian vườn tược ở đây thì cũng khá rộng phết đấy quý vị. Nói chung là đủ gà để chạy nhảy trong đấy. Với lại là ông có nuôi bò ở đây. Ông nuôi bò ở đây thì ông nhốt chuồng thôi, ông có thả ra ngoài. Coi dù nhiều nói có cho nhiều món nọ sẽ có cho nó có mua rau là cho nhiều nọ. Mua rau chứ rồi. Mua rau sư. Tức là ông nuôi nhốt như thế này thôi. Ông đi cắt cỏ về để cho bò ăn. Đây, chúng ta cùng vào không gian chuồng trại của ông như thế nào nhỉ? Ở đây ông nuôi mỗi bò thôi hay là còn nuôi dê nữa? Nhớ là nó có dù nhiều sư là sẽ có dù trí thế à? Dù trí tới dù mà nhiều tới dù mà. Ông không những nuôi bò mà nuôi cả dê nữa quý vị. Ôi quý vị có thể nhìn thấy này, hai con bò rất là đẹp nha. Tuy rằng ở trên này toàn là núi đá, cái lượng cỏ rất là khan hiếm, nhưng mà ông nhà mình rất chịu khó và đã nuôi được hai con bò cực kỳ béo luôn quý vị ạ. Hai bò này hết sức béo nhá, hoàn toàn không có gầy ốm gì đâu. Đấy. Đây là cái máng mà ông cho bò. Ở trên này thì cây cối rất hiếm, toàn đá không, nên ông luôn luôn tận dụng những cái cây để tạo ra cái máng ăn cho con bò của mình. Khi mà ông cắt rau về là ông để rau ở đây đúng không? Hả?
Mua rau có cho nó tôi nhiều nọ bây giờ. Ấy, cho thao nó nhiều nọ. Dê đâu nhỉ? Chi này. Chi này, chi nhót từ. Khi mà khi nó phụ bể ô. Tức là dê ông nói là Thuế cho nè thế. là ông thả lên vách núi đá trên kia quý vị. Đấy, thả lên vách núi đá ở trên kia đấy. Ui dồi ôi, quý vị thấy cao không? Cao chót vót luôn đấy. Rồi chúng ta ra ngoài này nhỉ. Cái củ khoai này có ăn được không ông? Cho nó bốn nò lây, có bốn nò lây. Rồi nọ mà. Có nò lây rồi. Đây là khoai sọ, vẫn ăn được quý vị. Đó nó hợp bảo này. Đây, mình vừa đây. Đây, cái lò là no giò. Đấy, ở dưới này là củi. Ở trên này thì ông khi mà ông rảnh thì ông vẫn luôn luôn chặt những bó củi về như thế này. Củi này là ông chặt cho tới nó giờ có chỉ tía lò vào giờ. Cứ chỉ chết của thế. Toàn bộ là đều do ông làm hết. Cho tí mà giờ tôi vào. Ông chia sẻ là ở cái lượng củi bên kia thì con rể chặt cho. Con rể ở cách đây cực kỳ xa quý vị. Mình thấy ở đây có một cái rào nhỏ nhỏ này, không biết là ông rào cái gì. Cái không gian này ở trong này thì mình rào để mà lấy cái lượng phân thôi. Cái khu vực này ông thiết kế để làm gì? Đó nó có ô ô đá chỉ. Cho nó. Ô để quy tại bắc cứ là lụa. Ở cái khu vực này là khi mà ông thu hoạch ngô về á, là ông ấy phơi ngô trên này quý vị. Đấy, một cái không gian sống nằm khép mình trong một cái vách đá kéo dài lên như thế này. Đây là không gian ở của ông nha quý vị nhá. Phía bên này quý vị có thể nhìn thấy một đám ngô ở đây. Ông trồng ngô cho riêng mình. Đấy, vỏn vẹn là một cái bãi ngô của ông chỉ nó kéo rộng xuống dưới này thì theo Cú Đúc TV quan sát thì nó tầm khoảng 2 sào thôi. 2 sào bao gồm cả diện tích đất và đá. Nếu như mà mình trừ hết đá đi chưa tới 1 sào đất để mình trồng ngô. Cái đám ngô này là nuôi sống ông bà suốt mấy chục năm qua, 94 năm. Quý vị thân mến, sau khi Cú Đúc TV review cái nơi ở biệt lập này của ông bà lão này thì quý vị suy nghĩ như thế nào? Cuộc sống của họ có vất vả và khó khăn hay không? Xin bình luận bên dưới và chia sẻ nhé. Những cái bình luận của quý vị đó cũng là một cái câu chuyện giữa khán giả và Cú Đúc TV. Những bình luận nào dù hay hay là không được tốt, Cú Đúc TV vẫn luôn luôn ghi nhận, và từ cái cơ sở đó thì mình sẽ luôn luôn củng cố riêng cho mình. Còn bây giờ là mình quay xong rồi, mình xin phép mình xuống núi để tặng cho vợ chồng bà cụ, ông cụ này một cái món quà. Uốn đề bên mong lời của cô xá khởi cho không đâu cỏ dòng. Uốn đề bên mong chế cũng khởi ở dạng không đâu cỏ. Hay là nó trâu cỏ. Hay là nó trâu bò. Tức là cho ông một phong bì, bà một phong bì, để ông muốn mua gì ông mua, ông ăn nhá. Giống như ông chia sẻ là ông không có mỡ ăn thì ông có thể mua mỡ. Cho nợ nói có xá dúa đang chia sẻ có dúa. Có ló nợ nói thì quà cháu kẹp vào trong này. Ông xé cái này ra rồi ông lấy quả trong này ra ông dùng nhá. Đợt nó có một đuôn, đợt nó ta có một nhiên, đợt nó mùng có sáng nó ăn chứ có dúa ăn chứ con nọ. Lo bói lúc có ít lúc. Có một tông kia xia. Chỉ thông một lại ó. Nhiều nhó đợt nó. Vậy đang đợt nó. Giờ cỡ nhiều nhó không nó. Video của Đúc TV thì xin phép khép tại đây, và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong những video tiếp theo. Nhiều lâu vậy thì bao khi này. Nên sẽ đợi nhau xong kìa. Thế chúc ông bà luôn luôn sức khỏe nhé.